quy tụ những bộ truyện có dàn nữ chính nhiều thân phận nhất. Nếu còn thiếu bộ nào nữa mọi người để lại comment nha. Cô vợ ngọt ngào có chút bất lương. Vợ tôi là boss ngầm đầy quyền lực. Cuộc sống mới của công đương. Cuộc gọi mỗi tối làm sao anh quên giọng nói em. Kính chào nữ vương đại nhân. Tuyệt sắc quyến rũ quỷ y chí tôn.